Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Thì em cố tình để lộ số điện thoại cho anh này, nói em giao cà phê cho anh, rồi vậy thôi. Hơi bốc đồng mà hay thích thể hiện cái tôi của mình á. Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng dành một tràng pháo tay thật to để gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Cô dâu lấp la lấp lánh, trời ơi, rực rỡ. Tự nhiên tôi có cảm giác giống như đã gặp nhau ở đâu rồi ta. Chị có thấy chú rể giống đạo diễn Nguyễn Công Ninh không? Trời ơi, ơi Công Ninh mặt vuông mà vuông góc cạnh mà vuông vậy luôn nè, ve lai vậy mà em nói sao giống? Không phải nó giống gì á. Mời bạn giới thiệu về mình, tên tuổi. Em tên Lê Hồng Vũ, rồi làm nhân viên văn phòng. Em 35 tuổi. 35 tuổi. Em là Tú Quyên, năm nay em 23 tuổi. Hiện tại thì em đang kinh doanh online ở nhà và chăm em bé. Vậy là em cũng chênh lệch dữ quá ha. Đây là 35, đây là 23. Nhỏ hơn hẳn một con giáp. Dạ, 12 tuổi. Dạ. Em là gặp nhau trong trường hợp nào ạ? Thì cái đó là cách đây khoảng 5 năm. Lúc đó em được 18 tuổi. Mở một cái quán cà phê nhỏ ở gần công ty của anh này làm việc. Thì anh này là một vị khách đặc biệt, là ngày nào cũng tới uống đều đặn nhưng mà lại không nói chuyện. Dạ thì sau cái lần đầu gặp mặt á thì em thấy anh này xuất hiện ở quán em tần suất nó nhiều hơn. Thế là em cũng nghĩ là chắc anh này anh cũng có để ý gì tới mình rồi. Thì em cố tình để lộ số điện thoại cho anh này. Cái ảnh như thế nào thì 1 tháng sau ảnh có gọi, nhưng mà gọi là nói em giao cà phê cho ảnh, rồi vậy thôi. Sao không? Thế là càng làm mình cảm thấy khó chịu, bức xúc lắm. Dạ. Thế là em chờ thì đúng 1 năm trời, đúng ngày sinh nhật của em luôn, thì đùng cái tự nhiên tỏ tình. Thế là Dũng cũng đã để ý cô này từ trước rồi đúng không? 1 năm trời luôn. 1 năm. 1 năm trời để ý em thì mới tỏ tình. Dạ. Cái câu tỏ tình đó như thế nào? Dạ thì chiều hôm đó thì anh gọi điện cho em. Anh nói là em ơi tối nay đi chơi được không? Thì mình bất ngờ là tại sao 1 năm chờ không gọi mà hôm nay tự nhiên gọi đùng cái rủ đi chơi. Từ chối. Thôi em bận rồi. Cái anh nói là em cứ đi đi, khi nào về thì gọi cho anh cũng được. Em đi chơi tới 11 giờ mới về. Em cũng thử tới quán cà phê đó thì em cũng tò mò thử coi anh này có chờ mình thiệt không hay là chỉ nói xạo vậy thôi. Thì thấy quán về hết rồi, còn có mình ảnh à. Dạ ngồi buồn hiu cái gặp em cái lập bập nói anh không nghĩ là em đến. Anh mới tặng hoa cho em, rồi trong đó có một cái hộp quà nhỏ nữa. Cái ảnh nói là anh thích em từ lần đầu gặp mặt, nhưng mà thấy em còn nhỏ quá nên là anh sợ. Một thời gian tìm hiểu thì anh thấy em là người con gái tốt, thôi làm bạn gái anh nha. Thì cảm động quá nên là em gật đầu. Luôn. Dạ luôn. Có khi em nhận lời luôn đó. Mà em có mở món quà ra em biết nó là gì trong không? Dạ có. Gì Dũng? Cái món quà của đó thì cái thời gian mà em đeo ngồi uống cà phê, em giấu cái điện thoại đây, em chụp mấy khoảnh khắc của cô rất là nhiều tấm hình. Khoảng chụp em nhớ khoảng 400-500 tấm hình gì đó. Trời ơi. Cái em mới lựa ra khoảng chừng 25 tấm, cái làm lên thành một cái album, cái bỏ trong món quà, cái chờ tới. Rồi cái cú này mà không dính rồi mới lạ. Sau cái thời gian mà mình ngồi mình quan sát á, thì thấy cô này á là xung quanh quán là rất là nhiều người theo đuổi, mình phải tìm cái phương pháp nào đó nó thì nó mới cua được. 365 ngày đúng không? Rồi đó, chồng uống 365 ly cà phê. Nhiều cái không anh, một ngày uống 2 lần lận. Trời ơi. Một cái là dính liền. Dính liền. Lúc đó em có người yêu chưa? Dạ lúc đó thì em cũng mới chia tay người yêu, cho nên đó cũng là một lý do mà em chấp nhận quen ảnh. Cũng không có thuận buồm lắm, nói chung là ảnh lúc nào cũng chiều chuộng em, nhưng mà em cảm thấy là em vẫn chưa quên được người yêu cũ. Thế là 1 tháng sau thì em mới quyết định là em nói với ảnh. Thì vì em vẫn còn yêu người yêu cũ của em vẫn còn đắn đo nhiều về người đó, cho nên là em cảm thấy rất là khổ tâm, cho nên em không muốn giấu anh. Nên em nghĩ là nếu như mà anh chấp nhận được thì mình tiếp tục sẽ chờ đợi em tới lúc em yêu anh, còn không thì ngày mai em không gặp anh nữa. Nhưng mà lý do gì mà em yêu người đó như vậy em lại chia tay với người ta? Dạ không, người ta giấu em, người ta có gia đình rồi.
Có nghĩa là em yêu một cái người mà họ có gia đình rồi mà họ giấu em, ta không biết. Dạ. Vũ biết cái chuyện đó đúng không? Thì sau khi mà nhận lời yêu em 1 tháng rồi đó, rồi lúc đó gọi kể ra mới biết. Hơi sốc, nhưng mà lúc đó em mới nói cô một câu á là thôi em cứ tin anh đi, anh sẽ làm cho em yêu anh nhiều hơn, sẽ quên hẳn. Đây là cái tiếp người đàn ông mưa dầm thấm lâu. Ảnh lúc nào ảnh cũng muốn cho em vui, rồi ảnh làm cái này làm cái kia, làm cho em thực sự là yêu anh này thiệt sự. Thì hai đứa mới tiếp tục yêu nhau rồi mới đến kết hôn luôn. Bao lâu? 2 năm. 2 năm. 2 năm tụi em kết hôn. Rồi bây giờ là về ở với nhau rồi, em có điều gì cảm thấy bất ngờ ở anh Vũ này không? Cuộc sống hạnh phúc lắm hả Gương? Dạ có. Quá chu đáo mà. Dạ hạnh phúc, nhưng mà ở vấn đề lớn nhất của vợ chồng em á là anh này ảnh quá nhường nhịn em chiều, cho nên làm cho em cảm giác cuộc sống vợ chồng đôi khi nó nhàm chán. Ủa gì kỳ vậy? Người phụ nữ á, ví dụ như nếu mà được một người chồng mà yêu thương và chiều chuộng như vậy thì đáng lẽ em phải hạnh phúc chứ. Nhưng mà em là tiếp mẫu người khác. Em thích trong cuộc sống nó phải có những cái gì đó tranh cãi, thì đã là vợ chồng thì phải xung đột, phải tranh cãi thì mới hiểu nhau hơn. Đằng này thì chiều thôi, chỉ cần em muốn cái gì là được, em đòi cái gì là được. Là nhiều khi em thấy khó chịu lắm. Cụ thể đi. Dạ, ví dụ là kết hôn khoảng 1 tháng thì em mới nói là anh ơi sao thấy hai đứa mình chán chán sao á, không có chuyện gì nói, không có chuyện gì gọi là để tranh cãi á. Anh không gái gú cũng không nhậu nhẹt, thôi thử anh đi nhậu coi. Cái em nói vậy thì thử coi phản ứng anh này sao. Thì tự nhiên ảnh đứng lên thay đồ cái đi mất tiêu luôn. Đi nhậu. Dạ tới 11 giờ ảnh gọi cho em ơi ra quán rước anh đi, anh say có về không được. Trời ơi. Cái em ra quán thì thấy ổng nằm gục trên bàn á, cái em hỏi là sao anh uống dữ vậy, không biết uống thì đừng có uống. Anh nói em muốn vậy nên anh làm cho em vui thôi. Mà đi nhậu với bạn. Dạ không, đi nhậu một mình. Nhậu một mình vậy đó. Rồi tôi làm cái gì thì cũng làm đúng không? Kêu đi nhậu mới đi nhậu liền. Nói với anh có bồ đi coi ổng có dám có bồ không? Dạ, có giờ em yêu cầu vậy chưa? Em nói rồi mà chưa. Chỉ có một lần đó thì em đi sinh nhật bạn, em cố tình về trễ, rồi em giả vờ em về, rồi em còn say sưa, rồi em giả bộ khóc lóc ói tùm lum, thử coi ảnh phản ứng có giận dữ lên không. Về ảnh cũng lẳng lặng săn sóc vợ rồi thế này thế kia, cái em mới bực mình quá. Em mới nói là em không biết là anh nghĩ cái gì nữa, em muốn là em làm sai thì anh phải nói, cứ như vậy là có ngày anh mất vợ cho coi. Em có nói với ảnh vậy luôn. Rồi lúc đó em phản ứng sao? Không, thật ra thì em làm cái việc gì có cái lý do của vợ em, thì có tính là hơi bốc đồng hay thích thể hiện cái tôi của mình á. Nít mà. Dạ. Tại vì tính tình cũng hơi con nít. Vợ em mà làm cái chuyện đó ra là cũng muốn thỏa mãn cái tôi của cô ấy thôi. Thì em mỗi lần mà cô ấy gây chuyện á thì em càng gây á thì em càng nhịn, để nhịn để nó vừa là rèn cho cô ấy cái tính kiên nhẫn. Mai mốt em đâu em thử nói là em đi với bồ cũ của em hoặc là em có người yêu mới, của anh phản ứng làm sao? Dạ rồi, em nói rồi. Có nói rồi. Nói rồi luôn hả? Dạ, có ghen không? Gần lần đây nhất là cái người yêu cũ gọi điện cho em, nói là muốn mời em đi uống cà phê. Xong kể cho anh nghe, em kể lần đầu cái anh không phản ứng gì hết. Lần thứ hai anh cũng không hỏi lại gì hết. Lần thứ ba em hỏi lại cái bực mình quá, em mới hét lên, em mới nói là sao anh cứ như vậy hoài vậy, sao không nói nữa. Cái ảnh chỉ cười thôi, ảnh cười rồi ảnh nói là tại vì anh biết em đâu dám làm đâu. Trời đất ơi. Anh nói vậy. Mà hỏi nè, giờ ví dụ như vợ em đi chơi với bồ cũ thiệt thì phản ứng em làm sao? Thế phản ứng lại liền. Phản ứng sao? Nói chuyện. Nói chuyện thôi. Nói chuyện Nhưng mà sao? bây giờ nè, yên vậy hả? bây giờ cho ví dụ luôn đi. Ví dụ là em đang đi ngoài đường, em thấy cái người đó chở vợ em đi ngoài đường, Em sẽ giống thể hiện như thế nào? Dạ. Em sẽ chạy tới chặn đầu xe lại liền. Rồi em làm nhào gì? xuống. Em làm gì? Chào anh, tôi không hài lòng về cái cách anh chở vợ tôi đi như vậy. Hay sao? Em thì không sẽ xử sự như vậy. Em sẽ kêu bà em xuống nói chuyện. Nữa. Cái bà em thì em cư xử sao cho nó Trời em hiền quá vậy. Trời ơi, gặp tôi là tôi xé áo cái đó. Rồi bây giờ tự nhiên em có một cuộc sống mà nó già sớm vậy đó,
thực sự sống mà kiểu vậy là thấy già sớm đó, thế là em muốn ngang tuổi với chồng em rồi đó, đúng không? Dạ. Là tại vì á thường những cặp vợ chồng trẻ đó em là có xung đột, có gây lộn, có tranh cãi, rồi thậm chí là ăn to nói lớn. Dạ. Tức là những cái vợ chồng trẻ đó, vợ chồng son á là thường là xảy ra những trường hợp như vậy. Còn ở đây á, là một cuộc sống nó yên bình như một mặt hồ phẳng lặng vậy đó. Em nghĩ là có lúc nào em mơ tưởng đến một cái hình bóng nào đó không phải là chồng mình không, giống như là về tư tưởng á? Chắc cũng có một số lần nghĩ rồi vậy rồi thôi, chứ cũng không có muốn thay đổi điều gì. Cái hình ảnh mà em nghĩ ngợi á, nó ra làm sao em nói cho chị nghe coi. Thì giờ em vẫn luôn thích cái tiếp người đàn ông là phải là trụ cột của gia đình, người đó phải tỏ rõ cái bản lĩnh của mình á. Đó. Vậy nè, chị muốn hỏi em như vậy. Dạ. Mà hỏi em để em trả lời chị, nhưng thực sự là chị muốn chồng em nghe. Vậy nè, cái tình cảm của em dành cho vợ em á, chị cảm giác giống như một cái bộ phim nào đó. Một cái bộ phim nào đó Nó bay bay. và cái nó bay bay, nó quá lãng mạn, mà một cái nhân vật Hàn Quốc yếu đuối khá là như vậy. Thế nhưng mà ở đây nó bị phiến diện. Đêm nay coi một bộ phim lãng mạn, ngày mai một bộ phim lãng mạn, người đàn ông đó chỉ có biết khóc và khóc mà thôi, chắc chết. Em hiểu ý chị không? Ở đó rằng em hơn vợ em tới một con giáp lận. 12 năm nó không có ngắn đâu, nó dài lắm em. 12 năm trời cho một người phụ nữ á, là nó trải qua rất nhiều những cái cảm xúc, những cái thăng trầm, những cái mà chuyển đổi. Cho nên rằng á, em phải, tức là em đã làm được gần hết những cái việc cho vợ em rồi, nhưng còn thiếu một cái là phải cho vợ em á sống với một cái cảm xúc được làm một đứa con gái còn nhỏ tuổi, giống như con nít vậy đó. Lấy em thực ra 23 tuổi, nhỏ xíu à, đúng không? Nhỏ xíu à. Đó, cho nên rằng á là sao vậy? Sao tự nhiên mắt dôm dớm vậy? Chị nói Em không? muốn nói gì? Chị nói đúng không? Có nghĩa là cái điều em muốn là cái điều đó, đúng không? Chứ để tội nghiệp là bị mất đi một cái khoảng thời gian nó rất nhiều. Em hiểu ý chị không? Có nghĩa là chịu khó coi phim, nhưng mà nhiều loại phim chứ đừng có phim. Đúng rồi, hành động. Nếu mà chồng em mà làm được cái điều đó thì em sẽ là một người hạnh phúc nhất trên đời này, đúng không? Dạ. Rồi, Chị cảm giác xin chúc hai bạn hạnh phúc. Anh chàng này là sẽ là chồng mình sau này. Thì anh này tạt vô mình một cái gáo nước lạnh, em hãy làm em gái của anh nhé. Hợp thì sẽ cưới. Thì ngay sau đây, xin mời quý vị cùng dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Nhìn sơ qua tưởng diễn viên điện ảnh nào không? có giống Nhật Thủy. Nhật Thủy phải không? Có hả? Bạn này giống diễn viên gì đây mà tôi nhớ không ra. Chọn giống Thanh Điền hả? Mời bạn giới thiệu về mình. Em tên là Trọng Nghĩa và năm nay em 31 tuổi. Em hiện đang làm nhân viên marketing. Dạ. Em tên là Lê Vũ Vi, năm nay em 27 tuổi, em đang là nhân viên chăm sóc khách hàng. Hai bạn gặp nhau trong trường hợp nào, quen nhau ra sao? Lúc đó là em là sinh viên năm nhất đại học, thì tình cờ vô trang log Yahoo 360 độ của anh chàng này. Thì khi mà nhìn avatar của cái anh chàng này thì em thấy là sao anh chàng này có cái đôi mắt u buồn quá. Thì em lúc đó hình như là coi nhiều phim quá, thì em cũng nghĩ là anh chàng này là sẽ là chồng mình sau này, và mình sẽ là người xóa đi nỗi cô đơn của anh này. Lãng mạn gì? Lãng mạn thế. Rồi làm cách gì để từ từ những nỗi cô đơn trong ảnh? Trong một cái ngày mà em thấy là đẹp trời nhất, thì em viết một cái bức thư tỏ tình dài 1 trang giấy gửi anh này. Thì anh này tạt vô mình một cái gáo nước lạnh. Sau 1 tiếng là anh này trả lời liền luôn: em hãy làm em gái của anh nhé. Rồi, sao? Cái có bồ rồi đúng không? Dạ không, tại lúc đó em thì cũng đang là sinh viên mới ra trường, thì mình cũng phải bươn chải lo công ăn việc làm. Còn hai nữa là điều kiện gia đình cũng không có được khá giả. Còn cô này thì sao? Dạ, cô này thì em tìm hiểu thì cô này thì lại là tiểu thư. Tiểu thơ. Tiểu thơ. Cũng thấy bạn bè đồng trang lứa có bạn gái thì cái cũng chia tay, rồi cũng mè nheo, rồi cộng thêm phần nữa là tốn kém đủ thứ hết. Thì em Chắc cũng tốn kém là cái phần quan trọng nhất, đúng dạ. không? Cái thế là Em sao? Em nghe vậy em Khi mà mình tỏ tình với một chàng trai nào đó mà tự nhiên mình bị từ chối thì cảm giác của em rất là sốc. Thì em vẫn tiếp tục kiên trì theo đuổi và làm quen với anh này khoảng 4 năm nữa. 4 năm nữa. Năm là em tỏ tình 1 lần mà em đều bị từ chối hết.
Trời ơi, bộ đều bị kêu làm em gái hết hả? Dạ, đến lần cuối cùng thì khi mà em bắt đầu nản quá rồi thì nhà em cũng là làm mai cho em, cho một cái anh Việt kiều Mỹ. Thì em mới hẹn anh này ra. Em nói bây giờ cùng là sao, anh có chấp nhận em không, hay là anh sẽ lấy chồng. Rồi sao? Lúc đó là có sợ đúng không? Dạ thì lúc đó cũng đánh liều một phen, thì ngay Valentine mua một đôi một cái cặp ống heo đất. Rồi em nói mỗi đứa giữ một con đi rồi để dành tiền rồi dành dụm rồi tìm hiểu nhau như thế nào rồi hợp thì sẽ cưới. Xong rồi anh này ảnh mới chấp nhận và tặng tỏ một tình cặp heo. là cặp heo đó. Em bắt đầu là nếm trải cái việc mà bạn bè em đã trải qua, chẳng hạn như là bạn gái hay mè nheo rồi nhắn tin rồi lẫy rồi tắt máy, rồi nhiều lúc em không có thời gian nhắn tin, em gọi điện thì lại không chịu bắt máy. Có lần nào chị em xe mém chia tay không? Chia tay chắc cũng nhiều luôn đó. Nhiều là có lần nhiêu? 50 lần. Chia tay khoảng 50 chia tay lần. hoài vậy chịu gì nổi ta? Chia tay mà cái chân còn méo lại đúng không? Cứ sáng chia tay rồi tối què hay sao? Dạ thì Vậy thì lấy nhau về em thời này có tính xấu gì không? đầu tiên là em bị stress, nó sụt mất mấy kilo luôn. Stress luôn à? Chắc có lẽ là nhắn tin. Dạ không lúc quen á thì quá lắm là đi ăn đi uống hoặc xem phim xong nhà ăn lấy về. Còn khi mà về ở chung rồi thì ngủ chung rồi cái mới phát hiện ra cô này mà mệt quá hay là ngủ say quá là bắt đầu nghiến răng. Nghiến thì cứ nghe như là mình nghe nhạc buổi tối. Giờ quen rồi đúng không? Giờ ngày nào mà cô này cô không nghiến là ngủ không được đó. Thế rồi còn cái tật gì nữa không? Thì bên cạnh đó thì thì cũng tiểu thư cũng bướng lắm, nhõng nhẽo. Một cái ví dụ điển hình thôi mà em nghĩ chắc cái việc mà bóp cái kem đánh răng đi, em thì em hay bóp từ dưới lên. Thì để cho nó logic mà, thì bóp ở dưới lên lúc nào cũng lên. Cô này là bóp ở trên. Đúng rồi, cô này sắn đầu bóp cái bụp. Nên là nhiều lúc mình đánh răng cái mình thấy cái chai kem đánh răng nó bị bóp méo, nó xấu xí biến dạng, rồi mỗi lần phải nặng lại ở dưới từ dưới lên nữa. Nó vừa mất thời gian mà vừa mất thẩm mỹ, nên là mình nói góp ý mà cứ vậy hoài nên cũng cáu bực. Cái việc đó chẳng có gì to tát hết, tại vì mỗi người có một quan điểm khác nhau, cách sống khác nhau. Đánh răng thì miễn là mình lấy được cây kem đánh răng đó ra là được rồi. Tại vì em cứ thấy có cảm giác như là chồng cứ hay cằn nhằn những cái việc nhỏ nhặt quá, làm em hơi khó chịu chút. Thôi giờ tới em đó, dạch mặt đi. Dạ. Anh này thì có hai cái tính cằn nhằn, vợ phải theo ý của mình. Như là cái gu ăn mặc của em thì thích mặc váy bó sát, tại vì con gái mà phải phô diễn những cái gì mà mình đang có. Còn anh này thì thôi em đừng có mặc cái này nữa, mặc những cái đầm này mà dài qua đầu gối á. Rồi khi mà đi ra ngoài đường á mà thì em rất là thích ăn bánh tráng trộn. Còn anh này thì lúc nào cũng kêu là em ăn những cái đó làm gì, thì không có bổ béo gì hết. Còn về cái gu âm nhạc của em thì em thích là nghe nhạc theo tâm trạng. Ví dụ em sẽ nghe nhạc vui, em nghe nhạc buồn. Còn anh này thì em phải nghe nhạc tiếng Anh. Mỗi lần em bật cái nhạc nào lên là ảnh đóng cửa cái đầm rồi đi ra ngoài luôn. Chỉ có nhạc tiếng Anh mới thích thôi. Dạ đúng. Tức là ăn cũng theo ý chồng, nghe nhạc cũng theo ý chồng, ăn mặc cũng phải theo ý chồng. Em có khó chịu về cái điều đó không? Có khó chịu chứ chị. Mình lấy một người chồng về thì mình mong người chồng đó là chiều chuộng mình, hiểu mình, chia sẻ với mình. Nhưng mà anh này thì cứ hỏi cái là càm ràm, em không được như thế này, em không được như thế kia. Giữa một đám đông như vậy thì em mong muốn là khi mà về thì chồng mình góp ý riêng với mình. Còn anh này thì anh cứ góp ý thẳng trước mặt mọi người vậy đó. Thì quê chứ chị. Nhưng mà em em có cảm giác em bị gia trưởng không? Dạ cũng có chút. Đó theo em thì là nên hay là không nên? Dạ tại vì em thì em có cái tật là tính chu toàn, cũng như là hơi kỹ tính một tí, và những cái gì mà em thấy mà nó chưa được tốt á thì em mong muốn vợ cải thiện để tốt hơn. Thì ban đầu thì em cũng hơi nóng tính một tí, sang năm bọn em sẽ có em bé. Thì nếu mà có em bé thì em phải biết được là chế độ dinh dưỡng như thế nào. Thì tại vì người mẹ ăn cái gì là con nó ảnh hưởng tới đó. Thì em rất là lo cái đó. Ăn bánh tráng em rất là bực. Tiếp là gu âm nhạc thì em khuyến khích nghe nhạc tiếng Anh để luyện nghe tiếng Anh thêm thôi. Với lại đã cưới rồi mà cứ suốt ngày nghe mấy cái bài Lâm Ly Vi Đát, cho nên em cũng nhiều lúc em tâm trạng vui không sao, nhiều lúc em cũng mệt mỏi, em bực em phát cáu. Đúng không? Dạ. Tự nhiên đang buồn á, thôi em theo chồng làm cô dâu xứ là coi như là thành ra đó. Dạ, thành ra là em kể thì ban đầu là chỉ nghe một phía của em thôi thì sẽ không hiểu, rồi thấy là anh này áp đặt em. Nhưng mà bây giờ qua cái lời giải thích của chồng em thì mới hiểu được tất cả mọi thứ là có một cái lý do. Thật ra lý do chính đáng chứ bộ.
Giờ á, thì khi mà nghe nói là Nghĩa là cái người mà gia trưởng, thì chị thực sự chị không có thích đàn ông gia trưởng. Bất cứ người phụ nữ nào cũng đều là như vậy hết, không thích đàn ông gia trưởng. Mình bị áp đặt quá khó chịu lắm. Nhưng những cái mà khi mà Nghĩa nói á, thì chị lại thấy là cái điều Nghĩa làm là đúng. Cái đó không phải là gia trưởng em, cái đó là muốn vợ mình hoàn hảo. Khi em hoàn hảo thì em dạy con em nó sẽ có một cái nền tảng rất là tốt. Em biết không, chị tiếp xúc một cái cặp vợ chồng trước em á, thì cô vợ nhỏ tuổi hơn chồng cả một con giáp. Và chồng là một cái người chiều vợ kinh khủng, chiều lắm, thích cái gì là làm hết, và nghĩ rằng cái điều đó làm cho vợ mình hạnh phúc. Tâm sự với bạn đó rồi á, thì mới hiểu ra một cái điều là cái đó không đủ. Bởi vì em cứ hình dung đi, khi em sống trong một cái trường hợp như vậy á, thì em sẽ cảm thấy là trời ơi, vợ chồng em không có gì để mà nói chuyện nhau nữa. Đó là cái tâm sự thật của bạn đó. Cho nên rằng á, là chưa chắc mà khi mà chồng em chiều em hết tất cả mọi chuyện mà em hạnh phúc đâu. Cho nên chị nghĩ như vậy nè, em phải phân định. Ví dụ những cái điều nào Nghĩa nói đúng thì em nên nghe, em đừng có ương bướng. Nhưng những cái điều nào Nghĩa nói không đúng, ví dụ như cái chuyện mà em góp ý vợ trước đám đông như vậy thì chị nghĩ là không nên. Chị nghĩ rằng tụi em nói chuyện với nhau đi. Chị nói thiệt, tự tụi em sẽ rút ra được, tại tụi em đều là những người hiểu biết hết á. Rồi. Ok. Rồi, xin cảm ơn hai em. Dạ, cảm ơn chị. Và sau đây là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một coupon mua hoa trị giá 3 triệu đồng đến từ Flower Box. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm của Vĩnh Tân trị giá 2.280.000 đồng. Món quà thứ ba đó chính là 6 hộp viên uống sáng hồng nhất nhất trị giá 1.500.000 đồng, được sản xuất theo bài thuốc dưỡng sáng hồng gia truyền, hiệu quả vượt trội, tác dụng bổ gan, mát gan, bổ thận âm, cân bằng nội tiết, dưỡng sáng mịn da từ bên trong, dùng cho người bị nám má, tàn nhang và khô sậm da. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi, và đặc biệt kèm theo đó chính là một cặp vé đi xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn quay lưng lại, nghe kỹ câu hỏi nha. Câu hỏi nha. Chồng của bạn thích bài hát nào nhất? Rồi, Vũ thích bài nào nhất? Vì đó là em. Mở ra. Vì đó là em. Thế còn Tiểu Thư và Trọng Nghĩa, để coi Nào, Nghĩa thích cái gì? Until You, con đường màu xanh. Trời ơi. Như vậy là cặp vợ chồng của Vũ sẽ được ưu tiên chọn một trong 4 màu này. Hai bạn hãy nói thật nhanh, màu gì? Màu xanh. Màu xanh. Rồi, con đường màu xanh, chọn màu gì? Màu gì? Màu hồng. Rồi, để coi Thuận và chị Hồng Vân, cặp đôi này, để coi dính được cái gì. Tôi nha. coi tươi nữa nghe, tôi chán coi lắm rồi. 1, 2, 3. Bà lại coi nữa rồi. Bà đi rồi, để coi hai cặp vợ chồng này sẽ trúng được cái gì nha. Nào, xin mời các cặp vợ chồng đặt tay lên. 1, 2, 3. Như vậy là xin chúc mừng cặp vợ chồng của Vũ đã may mắn nhận được một bộ sản phẩm. Đó chính là một bộ mỹ phẩm của Vĩnh Tân trị giá 2.280.000 đồng. Và không quên chúc mừng cặp vợ chồng Trọng Nghĩa đã may mắn nhận được 6 hộp viên uống sáng hồng nhất nhất trị giá 1.500.000 đồng. Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Và ngay sau đây xin mời quý vị nhớ nha, đừng rời màn hình, bởi vì tiếp theo chúng ta sẽ cùng gặp lại qua chương trình 1001 chuyện. Và vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30, chúng ta sẽ gặp lại nhau ở kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.